Đây là Keychron K6 Pro, sản phẩm có thể gọi là một bản nâng cấp của K6, một dòng phím cơ rất được ưa chuộng của Keychron cách đây khoảng 1 năm đối với những người dùng Mac hay không quá thành thạo về custom. Vậy thì K6 Pro có gì mới mà nó lại có giá đắt hơn K6 khoảng 1 triệu đồng, và số tiền đó có xứng đáng với các nâng cấp của nó hay không? Hãy cùng khám phá trong video ngày hôm nay nhé! Trước khi đi vào video thì mình có một điểm cần lưu trước, đó chính là dòng K8 Pro và K6 Pro hay dòng K nói chung không phải dòng chuyên sử dụng để custom của Keychron như dòng Q. Chính vì vậy, sẽ có một số điểm bạn tìm kiếm trên một kit phím custom không có ở dòng này. Chính xác cho đối tượng của dòng K6 và K8 Pro là những người muốn thử dùng phím cơ có khả năng tùy biến nhẹ nhàng như chơi keycap, hot swap và có thể một chút custom ở bên trong. Nói chung là rất đơn giản mà thôi, và nó vẫn thiên về mì ăn liền nhiều hơn. Chính vì vậy, để so dòng này với các dòng kit chuyên về custom thì sẽ là hơi thiệt thòi. Nhìn chung phần thiết kế tổng quan thì mình nghĩ không có gì thay đổi quá nhiều so với phiên bản K6 nhôm trước đây. Mình cũng không hiểu lắm, có một cái tại sao mọi người rất ghét, đó chính là phần khung viền bọc kim loại của sản phẩm này. Đồng ý là thời điểm ban đầu, hãng PR hơi quá đà một chút, đây là một con phím case kim loại. Nhưng cá nhân mình thấy không thể phủ nhận được việc bọc như thế này làm cho bàn phím trở nên cao cấp và cảm giác đáng tiền hơn so với việc làm hoàn toàn bằng nhựa. Thêm nữa thì như các bạn đã biết là đối với phím cơ không dây thì việc full case làm bằng kim loại hiện tại cực kỳ khó vì nó ảnh hưởng tới tín hiệu. Chính vì vậy, đây theo mình là một giải pháp khá thông minh để tạo cảm giác cao cấp cho người dùng. Chất liệu sử dụng và chất liệu hoàn thiện phần này mình thấy chắc chắn và không hề có hiện tượng ọp ẹp, ngay cả đến khi tháo ra cũng gặp một chút khó khăn vì hãng làm tương đối chặt chẽ. Một điểm khá hay ho của K6 Pro đó là mặc dù không phải dòng chuyên custom nhưng nó cũng có tùy chọn chỉ bare bone không cho những bạn nào đã có sẵn switch và keycap. Tất nhiên là giá sẽ mềm hơn so với cả bản full. Sự khác biệt lớn tiếp theo của K6 Pro đó là keycap. Cũng giống như K8 Pro thì keycap được nâng cấp lên chất liệu nhựa PBT với profile khá quen thuộc mà tên gọi riêng của Keychron đó là OSA. Bản chất nó vẫn là kiểu keycap bầu bầu hơi cao, nhìn lạ mắt, rất được ưa chuộng trong thời gian gần đây. Về phối màu thì vẫn vậy, nó vẫn có tông màu quen thuộc của những bộ keycap Keychron. Mặc dù chất lượng hoàn thiện tốt hơn đời 1 khá, nhưng phải chia sẻ thật lòng là nếu so với những bộ keycap tương tự đến từ ACO hay một số thương hiệu khác, keycap của Keychron vẫn có một cái gì đó không bằng về mặt chất lượng nhựa sử dụng. Và chất lượng gia công của nó có vẻ cũng không đồng đều cho lắm, khi có một số nút rất dễ để nhổ ra, nhưng có một số nút thì sẽ rất chặt và phải dùng key puller. Cho dù nó không có ảnh hưởng tới trải nghiệm người sử dụng, nhưng mình đánh giá đây là một bộ keycap đẹp nhưng chưa tương xứng với giá tiền về mặt chất lượng. Điểm khác biệt thứ ba nữa đó chính là về mặt phần mềm thì dòng này của Keychron đã hỗ trợ mapping nút thông qua phần mềm QMK, cũng là một lợi thế nếu so với người tiền nhiệm. Đây cũng là tiêu chuẩn mà rất nhiều người dùng yêu cầu đối với dòng phím cơ không phải đến từ một hãng gaming gear lớn luôn có phần mềm đi kèm. Rồi đó là những yếu tố phụ. Yếu tố quan trọng nhất vẫn là cảm giác gõ của nó, cũng có sự khác biệt so với đời trước và đây cũng là cải tiến mình thấy đáng giá và có thể chấp nhận được với mức giá tương đối chênh lệch giữa hai phiên bản này. Đầu tiên, phím cơ hot swap với mạch ngược luôn không được đánh giá cao. Giờ thì Keychron họ đã thay bằng mạch xuôi để chiều lòng người dùng và tất nhiên nó hoàn toàn phù hợp với những bộ keycap cherry profile. Tiếp đó một điểm hay ho không kém là nó hot swap 5 pin chứ không phải 3 pin nên phù hợp với hầu hết các loại switch trên thị trường. Kế đấy là một cải tiến cũng rất quan trọng, đó chính là Stab giờ được bắt viết trực tiếp vào phần PCB để đảm bảo độ ổn định khi sử dụng. Kiểu thiết kế này có thể làm bạn cảm thấy hơi rắc rối khi custom. Tuy nhiên dù sao đây không phải dòng chuyên, thế nên mình nghĩ như vậy là tối ưu hơn cho đối tượng chính sử dụng dòng này, như mình đã chia sẻ ở đầu video. Cải tiến lớn nữa cũng ảnh hưởng nhiều đến phần âm thanh, đó chính là K6 Pro được trang bị 2 phần foam, một cho PCB và một cho phần case. Phần foam case silicone này thì cực kỳ dày và được làm theo mình đánh giá là cẩn thận đối với một dòng phím cơ ở tầm giá này, nên kết quả mang lại cũng sẽ khiến bạn có một âm thanh tốt hơn và sẽ hài lòng hơn với âm thanh của chiếc bàn phím này. Cuối cùng là phần switch. Nó sử dụng switch cũng khá mới là Keychron K Pro đã được pre-loop. Theo như mình đánh giá và có test thì cảm giác gõ của nó không có sự khác biệt nhiều lắm so với dòng Gateon Z Pro. Bây giờ hãy cùng nghe thử và cùng đánh giá ở phần bình luận nhé.
Đó là âm thanh chưa mót gì cả của K6 Pro. Mình nghĩ đối với đối tượng người dùng thích kiểu mì ăn liền thì chiếc bàn phím này cho âm thanh cũng như cảm giác gõ sẽ vượt hơn so với những gì họ mong đợi ở một sản phẩm phím cơ stock, preview và còn đến từ Keychron nữa. Chính vì vậy, mình đánh giá cao nỗ lực của hãng này trong việc mang tới trải nghiệm tốt hơn cho người tiêu dùng. Mặc dù nếu xét ở góc độ kinh tế và cảm giác gõ thì các bạn sẽ vẫn có thể tối ưu hơn nếu như các bạn chịu đầu tư công sức với một kit phím custom khác hoặc một phần barebone khác. Nhưng đối với những người thích mì ăn liền thì đây là một sản phẩm cũng rất phù hợp. Rồi nếu như các bạn muốn sản phẩm này được mô tả, đường link mình để phần mô tả và phần bình luận video này. Đừng quên like, share và đăng ký kênh Instagram của mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn rất sớm thôi.